and then we can start. Vậy, xin chào tất cả mọi người và xin cảm ơn mọi người đã quay trở lại với vòng tay cha mẹ Việt tối hôm nay. Vòng tay cha mẹ Việt rất hân hạnh mời được cô hiệu trưởng trường Pathway ở trường ở bệnh viện McLean tối nay đến với nhóm của mình. Thì cô sẽ nói thêm cho chúng ta hiểu về cái hội chứng tự kỷ là gì, cũng như là những cái cách mà chúng ta có thể hỗ trợ cho các con, cũng như là những cái chương trình trên nhà trường mình làm việc như thế nào khi mà các con có cái hội chứng tự kỷ từ bác sĩ cũng như là từ bệnh viện ha. Thì cái đề tài tối hôm nay cũng khá là thú vị. Nếu mà anh chị nào có những cái câu hỏi thắc mắc thì cứ mạnh dạn unmute mình rồi nói ha. Thì chương trình tối hôm nay sẽ không được broadcast live trên Facebook bởi vì cô không đồng ý, nhưng mà nhóm sẽ được ghi âm lại và sẽ chuyển lại cho mọi người trong những cái email giao tiếp lần tới ha. Đây cũng là một lần đầu tiên mà nhóm có thể mời được cô Laura cũng như những người đồng nghiệp của mình trong những cái buổi nói chuyện tiếp theo. Thì nhóm rất là hân hạnh và cảm ơn cô cũng như là những đồng nghiệp của cô tham gia trong nhóm tối hôm nay. So, welcome everybody to the Circle of Vietnamese Parents tonight. It's an honor to welcome Laura Mead from Pathway Academy, McLean Hospital, to come to us tonight. So today she's going to walk us over about autism in general, what it is, and what the causal effects of that, and how we go into work with the school on some of the aspects that measured by autism. So I'm not going to go through all the introductions, but thanks to her generosity that we're going to have a few workshops that provide by Lara next week, as well as a good numbers of her colleagues from the same academy going to present with us for the following weeks as well. So thank you so much, Laura, and welcome to the Circle of Vietnamese Parents. Thank you so much. If you can please also introduce a little bit about yourself and how we meet, and maybe just like welcome you to our community. Thank you so much. Thank you, An. It's such a pleasure to be here. I was recently asked by McLean Hospital, which is a big place that has a lot of different programs. So it's a hospital, but they have a lot of community programs. They have 2 schools, and they asked me to do a webinar on autism because of the 2 schools at McLean. One is for autism. I forgot, I should pause so you can translate maybe. Yeah. Rất là vinh dự khi mà được nói chuyện với anh chị hôm nay ạ. Thì thực ra là tôi có cái buổi nói chuyện này là từ cái bài soạn thảo mà mình nói chuyện trong cái bệnh viện McLean. Thì cái bệnh viện này rất là lớn, có nhiều cái chương trình cộng đồng khác nhau, trong đó có 2 cái trường học. So it was new to me to present at McLean. I've now done 2 webinars for them about autism for the community. My phone is ringing. I'm so sorry. Thì đối với cái bệnh viện này, thực ra tôi trình bày những cái bài nói của mình, thực ra cũng là những cái điều mới mẻ, và tôi trình bày 2 cái chủ đề, trong đó có một chủ đề nói về bệnh tự kỷ. So when An contacted me and said you're going to be doing a presentation for McLean, would you be interested in presenting for our parent group? I said yes, I absolutely would. Và khi mà Oanh liên lạc với tôi là nói là tôi đã trình bày cái chủ đề này ở bệnh viện thì không biết là tôi có sẵn sàng trình bày cái chủ đề cũng giống như vậy với cái nhóm vòng tay cha mẹ Việt hay không. Thì tôi rất là vui lòng và sẵn lòng ạ. And the reason why it's such an honor for me as the principal at Pathways School, I spend a lot of time at Pathways and working with Pathways students, Pathways parents, and I love the opportunity to help in the community. So thank you so much. Tôi cảm thấy rất là vinh dự, thì cũng có lý do, tại vì tôi là hiệu trưởng của trường Pathway và tôi đã dành thời gian rất là nhiều về trong cái công việc của tôi để dành thời gian cho phụ huynh và cũng như cộng đồng của nhà trường. I have a little more of a bio in my presentation, so I can also share that, I think, and that will get us going. Có một chút tiểu sử bản thân trong những cái slide và muốn chia sẻ với anh chị.
So I'm a school principal, and Pathways is a school for kids with autism spectrum disorders. Not all the students, but most at Pathways Academy. And my undergraduate and graduate work in college and graduate school is in art and psychology, education, special education, and school administration. So just to give you a sense about my background. Tôi là hiệu trưởng của tôi là hiệu trưởng của trường Pathways Academy trực thuộc bệnh viện McLean. Thì bệnh viện này chuyên dạy học cho những cái em bị tự kỷ, không phải là tất cả những em học sinh trong đó tự kỷ hết, nhưng mà đa số. Thì lúc mà tôi học đại học cũng như là học sau đại học, với chuyên ngành của tôi là học về nghệ thuật, về tâm lý của con người, về giáo dục đặc biệt và quản lý trường học. Also, I'm a licensed special education teacher and administrator, and I've taught both at private and public school special ed for 13 years. I've been a school principal for 7. My entire career has been with kids with autism. Tôi có bằng quản lý về trường học, là có bằng về giáo viên đặc biệt. Tôi dạy trong trường công lẫn trường tư khoảng 13 năm và làm hiệu trưởng được 7 năm. Nói chung là nghề nghiệp và công việc của tôi là rất liên quan rất là nhiều đến trẻ bị tự kỷ. So, a quick history on autism. For many years, only people with very severe symptoms were diagnosed. For example, when I was a child, only people with very severe symptoms receive diagnoses. Nói về cái lịch sử một chút, là đặc biệt là trong cái thời mà tuổi của tôi á, thì trong rất là nhiều năm thì hội chứng tự kỷ chỉ có được chẩn đoán và áp dụng đối với những người mà có triệu chứng rất nặng. During the 1990s, milder forms of autism were recognized. For example, you may have heard of Asperger's syndrome, and it shares many of the same symptoms. Thì trong những cái năm sau này, trong thập kỷ 90 thì có nhiều cái dạng tự kỷ nhẹ khác được công nhận và được chẩn đoán. Ví dụ như là anh chị có thể nghe đến hội chứng Asperger's, là một cái hội chứng rất là nhiều triệu chứng giống như hội chứng tự kỷ. In 2013, it's an important year. In 2013, autism-related diagnoses were all grouped under a single term known as autism spectrum disorder, or ASD. Và đến năm 2003 thì cái hội chứng tự kỷ được chính thức, nó có một cái gọi là một cái thuật ngữ luôn là autism spectrum disorder. The number one question I always get, what is the autism spectrum and how can kids on the spectrum, how can kids with ASD be so different? Như vậy cái câu hỏi mà tôi thường gặp nhiều nhất là hội chứng tự kỷ là cái gì? Và trẻ mắc hội chứng tự kỷ thì khác nhau như thế nào? So here we have, I'm using an artist who drew a comic explaining the autism spectrum. I'm using her work. Her name is Rebecca Burgess. I don't know her, but I want to make sure she gets credit. Thì là có một cái hình ảnh giống như là phim hoạt hình vậy, thì giải thích cái hội chứng tự kỷ là như thế nào. Tôi dùng những cái hình ảnh này và tôi có thể giải thích thêm ạ. Typically, when we think of a spectrum, and I apologize, it got cut off, but on the side, we think of from not autistic to very autistic. It's a very linear looking spectrum, which gives the impression that people range from being just a little autistic to a lot. That's the typical view of a spectrum. Nói một cách nôm na một chút, khi ví dụ nói về hội chứng tự kỷ thì mình tưởng tượng giống như là một cái nhìn thẳng vậy, trong đó nó có nhiều cái giống như cái mức độ, thì cái mức độ mà ít nhất là ít tự kỷ nhất, rồi sau đó từ từ tăng dần thì rất là tự kỷ. While the straight line from mild to severe autism, it's not a wrong way to think about autism. It's not the most helpful way to understand how kids could be so different.
I think one wanna say something or explain something. Maybe I interpret in a not exactly way. Might you want? No. Sure. Yeah. So when you mentioned about the little autistic and to very autistic, does that seem like people always say low functioning autistic or high functioning autistic? Maybe if you can explain a little bit about that as well, because that could be the general term that the family always hear. Cho nên là anh muốn giải thích, muốn hỏi thăm để cổ giải thích thêm một chút xíu, đó là cái thông từ nó hơi phức tạp một chút xíu. Khi mình nói có một chút xíu tự kỷ thôi thì nó có một vài cái triệu chứng là tự kỷ, một số là rất là tự kỷ, hay nói cái khác là tự kỷ rất là nặng. Thì thông thường người ta hay nói trong tiếng Việt của mình đó là low functioning, là rất là tự kỷ rất là nặng mà không có thể làm được cái gì hết. Còn cái dạng thứ hai là high functioning autism, đó là cái dạng mà tự kỷ mà nó có cái chẩn đoán là tự kỷ nhưng mà nó chỉ có một hoặc là hai cái khiếm khuyết thôi đó. Thì cô Laura có thể giải thích cụ thể hơn chút xíu về cái nguyên một cái spectrum, cái phổ đó được hay không? Go back to this page. Not autistic, not very autistic, little bit autistic is often called high functioning. Yeah, tôi muốn quay trở lại một chút. Thì khi mà mình nói cái từ là tự kỷ ít thôi, tự kỷ một ít, có nghĩa là lúc này những cái em này có những cái chức năng, những cái kỹ năng rất là cao, có nghĩa là con có thể làm được nhiều thứ. And someone that is very autistic or severely affected by symptoms is often called lower functioning. Và cái từ tự kỷ, rất tự kỷ thì lúc này cái từ khác mình có thể dùng là con có những cái chức năng nó ít và nó thấp. Có nghĩa là trường hợp này thì có những cái triệu chứng tự kỷ biểu hiện rất là nặng. I don't love the terms high functioning or low functioning because kids don't fit into those neat categories. Tôi thì không có thích cái khái niệm là có những cái kỹ năng thiệt là nhiều hoặc là ít kỹ năng, thì có thể là những cái trẻ em có những cái khả năng khác nhau thì nó sẽ không có phù hợp với cái định nghĩa này. And the reason I don't like those terms is because a student or a child may be low functioning in some ways, but high functioning in other ways. Tôi cũng không thích cái cụm từ này, bởi vì có những em trẻ, có những em có thể là có những cái kỹ năng này hơi ít một chút, nhưng mà có những cái kỹ năng khác thì con rất là giỏi. Do you think that answers the question, or should I? Okay. So as I've said, autism is a complex spectrum of disorders, and move the Zoom bar. Because it's such a complex spectrum, it's helpful to view the spectrum not like a line, but like a big color wheel. Chị có thể giải thích trong này em Minh Chu Quanh? I think I'm going forward. Em thấy cố gắng em nói cái khúc này. Dạ, thực sự là nhưng nói có thể không có chính xác một chút, là khi mà mình nói về hội chứng tự kỷ thì mình không có nên tưởng tượng giống như là một cái đường thẳng, mà mình giống như là nguyên một cái màu sắc, nguyên một cái quang phổ như vậy, nó có rất là nhiều và nó rộng. Hay nói cách khác đó là như mà cô giải thích ban đầu khi nãy đó, là không chỉ có ví dụ như một em tự kỷ nó sẽ có rất là nhiều cái yếu tố khác nhau cũng như là nhiều cái đặc điểm khác nhau. Một số em thì nó có cái điểm mạnh, chẳng hạn như là trong cái vấn đề trí nhớ rất là tốt nhưng mà không có cái kỹ năng giao tiếp xã hội chẳng hạn, hoặc là các em nó có thể có những cái khả năng là có những cái hội họa hoặc là khiếu hội họa này nọ nhưng mà không có muốn tiếp xúc với người khác chẳng hạn. Thì nó rất là nhiều trong một cái này, chứ không phải chỉ là một cái đường thẳng là fit vào một hoặc là hai, mà nó có rất là nhiều cái đặc điểm khác nhau. Và mỗi em, người ta hay thường nói là khi mà chúng ta gặp một em tự kỷ thì chúng ta gặp một em tự kỷ, chứ chúng ta không so sánh được là một em này với 10 em tự kỷ là giống nhau cả. Nên chị hiểu không? Yeah, so it's just similar to like when we talk that if we see one child with autism, that we see one child with autism. Like we cannot compare like all autism is the same in certain extents, right? Very, very true. It's very true. And I think that as humans,
We like to make groups. We like things to fit neatly into groups, but it doesn't work when you're talking about all the different abilities and skills or challenges. It doesn't always fit neatly into groups because autism is very complex. Dạ, giải thích của chị Oanh rất là tốt ạ. Và khi mình là con người thì cái xu hướng là mình tập trung thành đội, thành nhóm. Nhưng mà đối với tự kỷ, cái hội chứng tự kỷ, khi mà ta nói đến khả năng, sự khác biệt và những cái khó khăn của các em thì mình xếp lại thành đội nhóm thì nó hơi không có được hợp lý. So maybe in a way that should we consider that as a parent having a child with a diagnosis of autism, just maybe don't let the labeling of autism being impacted, but maybe looking more of the strengths of the kids to really kind of focus on that to help the kids. Is that right? That's very, very true. Okay. And Yeah, so một cái mà anh nghĩ đó là để mà nhấn mạnh cái điều này đó thì là khi mà chúng ta có con mà được bác sĩ chẩn đoán là tự kỷ thì tốt nhất là chúng ta không có nên để cái tên gọi tự kỷ đó làm ảnh hưởng tới cái viễn ảnh mình có cho con của mình, mà cố gắng tập trung vào những cái điểm mạnh mà con mình có. Thì cô Laura có thể nói thêm. Just like average people come with different levels of abilities and cognitive skills, people with autism also come with different levels of abilities and cognitive skills. Thì giống như một cái người bình thường, chúng ta có nhiều cái khả năng và cái cách nhận thức, mức độ nhận thức khác nhau. Thì các em có hội chứng tự kỷ thì cũng có nhiều cái khả năng và mức độ nhận thức khác nhau. And a lot of times in education, we teach one way that works for most kids. A lot of times kids with autism need teaching a little bit different, and they don't learn that well in a classroom that just teaches the average way. Thì trong giáo dục thì có rất là nhiều, đa số các em mình áp dụng cái phương pháp dạy này thì nó hiệu quả. Nhưng mà đối với em tự kỷ thì có những em có hơi khác biệt một chút. Cái cách dạy thông thường điển hình thì có thể không có hiệu quả với em, thì mình cần áp dụng những cái cách dạy khác một chút. And it's not the kid's fault, it's really the teacher's fault. Thì đó không phải lỗi của em học sinh này mà là do thầy cô giáo. Or not the teacher's fault, the school's fault. Hoặc là không có phải lỗi do thầy cô giáo mà là do cái hệ thống trường học. So to understand autism spectrum disorder, we understand it's a developmental disability that causes significant social, communication, and sometimes behavioral challenges. Thì khi mà mình hiểu cái hội chứng tự kỷ thì mình cần nên hiểu được cái sự khiếm khuyết về mặt về mặt phát triển, từ đó ảnh hưởng đến cái khả năng giao tiếp cũng như là cái khả năng học. And what a developmental disability is something that you might notice when a child is developing as a baby, when they're not meeting those typical milestones of talking or walking or little milestones like that. They need a little more time. So that's what a developmental disability is. Thì cái khiếm khuyết về mặt phát triển thì nói nó hơi một cái cách khác một chút, là khi mà mình sinh ra em bé nó nhỏ, từ từ nó lớn dần thì có những cái mốc phát triển thì em bé đó cần phải đạt được gần giống như vậy, giống như những em cùng trang lứa khác. Tuy nhiên có khi con lại không có đạt được những cái mốc phát triển này bởi vì con cần phải có thời gian. People with autism may communicate, interact, behave, and learn in ways that are different from most other people. Not bad, just different. Những cái trẻ tự kỷ thì sẽ có cái cách giao tiếp, cách nói, hoặc là cái cách mà hiểu nó hơi khác với những cái trẻ thông thường khác. Không có nghĩa là như vậy là xấu, mình chỉ nói là nó hơi khác. The learning, thinking, and problem-solving skills of individuals, people with ASD or autism, they can range. The skills can range from gifted to severely challenged. It can really range. Thì cái khả năng mà nói chung là khả năng về nhận thức, khả năng học và cũng như là tài năng của các em bị tự kỷ thì nó sẽ có
khác nhau nhiều mức độ. Có những em có những cái thực sự là giống như là tài năng thiên phú á, nhưng mà cũng có những cái em thì có rất là nhiều khó khăn. Have you ever heard that people believe that Albert Einstein, if he lived today, would be diagnosed on the autism spectrum? Thì không biết anh chị có nghe nói chưa, thì cái nhà vật lý học rất là nổi tiếng, ông Einstein đó, là ông rất là nổi tiếng về vật lý học, chế tạo vũ khí nguyên tử đâu đó là nhiều lắm. Thì nếu mà ông sống cho đến thì chắc là ông có chẩn đoán là tự kỷ. He did terrible in school, could not learn the way the teachers were teaching, but learned his own way. Lúc ông còn nhỏ, ông đi học không có học được gì hết, thầy cô giáo dạy cũng không có được, ông chỉ học theo cái cách riêng mình. So if we view autism as a spectrum of functioning, we look at the interplay between those different areas of functioning. Chúng ta có thể xem cái phổ tự kỷ như là sự tác động qua lại giữa nhiều chức năng khác nhau. On this wheel, you'll see it's a little bit cut off, but there's language, sensory, executive functioning, motor skills. Thì cái vòng tròn có nhiều màu sắc này, trong đó mình thấy là có những cái vùng chức năng khác nhau, ví dụ như là về ngôn ngữ, về khả năng sắp xếp, về những cái cảm giác, rồi khả năng vận động, thì nhiều cái lĩnh vực khác nhau. There are other areas of function. Those are the areas that this artist chose to represent. But we all have functioning. We all have abilities, different abilities in motor skills, different abilities with language, different abilities with sensory integration, and different abilities with executive functioning. Thì nếu mà nói về thông thường thì mỗi người chúng ta sẽ có những cái khả năng thực sự khác biệt trong nhiều cái lĩnh vực này, ví dụ như về ngôn ngữ, về cách vận động, về cảm giác, thì mọi người đều có những cái khả năng khác nhau hết. Executive functioning is kind of like the boss of your brain, the part of your brain that says, okay, this is what I want to do, and this is how I'm going to do it, the planner. Cái khả năng executive là mình dùng cái khả năng tự chủ hả chị Oanh hả? Giống như là một cái khả năng mà mình điều khiển bản thân mình, giống như cái não bộ của mình nói là ô, mình cần phải làm cái gì, mình cần phải hoàn thành cái hôm nay làm cái gì đó, giống như chỉ huy cả cái cơ thể của mình. So if we look at autism as an interplay with different levels, different abilities in these different areas, this is why some children struggle to speak and others speak easily. Nếu mà mình nhìn cái hội chứng tự kỷ trên một cái quang phổ rộng và có nhiều cái chức năng khác nhau như vậy, thì mình sẽ hiểu rõ hơn là tại sao những cái em tự kỷ, có những em gặp rất là khó khăn trong việc giao tiếp về mặt ngôn ngữ, nói khó khăn, nhưng có những em khác thì các em nói khá lưu loát. Just like in the average population, some students are great at math, other children hate it. Hoặc là những cái sinh viên thông thường thì có em rất ghét toán, nhưng có em thích toán. Some kids can learn in large groups, others need small groups. Có em thích học nhóm lớn, nhiều học sinh, nhưng có em họ thích học nhóm nhỏ. Some kids have excellent memories, others struggle holding things in their memory. Có em thì nhớ rất tốt, mà có em thì không có nhớ rõ. Some children spend time flapping their hands or fingers and others don't. Nhiều em rất là thích vỗ tay hoặc là những cái ngón tay chạm vào nhau, nhưng mà các em không. Some might struggle with motor coordination and others don't. Some might understand sarcasm and others don't. Các em thì sử dụng bàn tay, bàn chân, phối hợp các cơ bắp rất là nhuần nhuyễn, còn các em thì không có tốt. So the main takeaway is, just as there is variability across the average population, there's variability across people with autism. Thì nói về một cái cách khác là ở những cái người thông thường thì cái khả năng cũng có sự khác biệt, có những cái mức độ khác nhau. Thì ở các em trong hội chứng tự kỷ thì cũng vậy, những cái khả năng của em cũng sẽ khác nhau.
We do see some common struggles. So at Pathways, I see struggles with sensory integration and processing. I see struggles with executive functioning strategies, difficulty seeing another's point of view, and difficulty following expected school rules. Thì ở cái chỗ mà trường học chúng tôi dạy thì thấy những cái khó khăn thử thách thông thường xảy ra, ví dụ như là cái khả năng mà mình có thể cảm giác như thế nào để và mình cho những cái cảm giác này mình hiểu được như thế nào, rồi khả năng mà điều khiển được bản thân, khả năng mình nhìn được cái tầm nhìn của người khác, cái cách của người khác, cái ý muốn của người khác như thế nào, hoặc là khả năng tuân theo những cái luật lệ trong trường. We also see social skills challenges. That's almost always the case because it's a hallmark of autism. So it's the most common struggle. Hoặc là khó khăn trong những cái giao tiếp xã hội. We see kids struggle with learning about non-preferred topics that don't interest them. Hoặc là những trẻ em không có gặp khó khăn trong việc những cái chủ đề mà con không có thích. We see kids that are resistant to writing. They hate writing. Hoặc là viết những cái bài luận dài các con không thích. And a lot of resistance to writing out math problems. Hoặc là không có thích cái chuyện là giải những cái bài toán đố dài á. So, I keep having to move the little Zoom things that are blocking my view. The artist that drew this used herself as an example. And she noted that she has strong language skills, but trouble with sensory integration. So you can see where those dots are. Strong language on the outside, trouble with sensory needs closer to the center. Dạ, thì trên cái hình vẽ này thì tác giả dùng cái quang phổ này để diễn tả bản thân của mình á. Thì cái nhân vật này người ta diễn tả là cái khả năng ngôn ngữ của cổ thì khá là tốt. Nhưng mà những cái kỹ năng khác thì cô sẽ gặp khó khăn. Ví dụ như những cái vấn đề mà liên quan tới cuộc sống hàng ngày á, hoặc là cái vấn đề là làm sao để thì cô gặp khó khăn trong vấn đề này. Here, executive functioning skills, and again, that's the part of your brain that helps you start and work on and finish a task. That is moderately challenging for her, so that it's kind of in the middle. Dạ, thì cái khả năng mà bắt đầu một cái sự việc, hoàn thành cái sự việc giống như điều khiển cả cái cơ thể của mình á, thì cái cô này có ở mức độ vừa phải thôi. Motor skills, athletics, sports, that's also a challenge for her. You can see it's kind of close to the center. Và cái khả năng mà về điều khiển cơ bắp, vận dụng bàn tay, phối hợp với chân với cơ thể nói chung á, thì khả năng cô này cũng gặp khó khăn. Her representation is surprisingly similar to my own. Thực ra sự mà cái cô này có diễn tả thì tôi nghĩ lại cũng giống bản thân của mình nữa. Cũng gặp khó khăn tương tự như vậy. So if you look at the dots, if each of our children with autism, we can put where their dots are to show, do they have good motor skills, not so good motor skills, good language skills, not so good. It's not just very autistic or low functioning. It's not just little autistic, high functioning. It's spots all over the wheel. Thì khi mà mình nhìn vào cái bức ảnh thì mình có thể để những dấu chấm và để mà xác định những cái khả năng con mình ở đâu và mức độ nào. Thì mình ra lúc này thì mình không có còn phân biệt được là tự kỷ rất nhiều hay là tự kỷ ít, hoặc là những cái kỹ năng thiệt là nhiều hay là có là thiệt là ít.
Understanding, viewing the spectrum like a color wheel is helpful because it shows not every autistic person acts the same way, and we're all capable of varying strengths and weaknesses. Khi mà mình nhìn cái phổ tự kỷ, cái vòng tròn rất là màu sắc hồi nãy á, thì nó điều đó rất là hữu ích, bởi vì mình có thể nhìn thấy được mỗi một cá nhân tự kỷ không có phải người nào cũng mà có cách hành xử giống nhau, mà mỗi cái cá nhân sẽ có những cái ưu và khuyết điểm khác nhau. I also find that kids, even in the same day, their skills can vary. In the morning, they have patience. In the afternoon, no patience. Or in the morning, they can do math problems, but after dinner, they can't. So the skills and abilities and patience and tolerance vary even throughout a single day. Thậm chí trong cùng một ngày, buổi sáng con làm toán tốt, nhưng mà sau khi ăn trưa hoặc ăn tối xong con không có làm toán tốt. Hoặc là con có thể có những cái kỹ năng khác làm được vào buổi sáng mà buổi chiều có sẽ thay đổi. Nói chung là những cái khả năng của con có thể thay đổi thậm chí trong ngày nữa. So I have some examples, some video clips of different people diagnosed with autism. I don't know if, sometimes when I try to show videos on Zoom, it doesn't work. So I'm not sure if I'm brave enough to try. Owen, what do you think? Yeah, let's try a couple. Hopefully it works. I forgot about this part. So. Yeah, I just have to make sure that I do share sound as part of it. Well, let me just make sure. Tôi sẽ chia ra tôi chia sẻ một vài cái đoạn video nói về một vài cái em có chẩn đoán tự kỷ khác nhau. And there may be ads, I apologize. You give me a thumbs up if once it's... This is the checkers game where grandson and granddad will bond. This is the pool where I think you may have to stop sharing this PowerPoint and then share the video so that we can see the video. Thank you, you're right. Yeah. So this is about Ashley. She's 11 and she has what's considered severe autism. And often a diagnosis of severe will be given when a child isn't able to speak. Ashley là một em 11 tuổi và đã được chẩn đoán là con có bị rất tự kỷ. Và đây là một trong những cái clip mà những cái điều con có thể làm được ạ. She's still very smart, but the part of her brain that is able to produce speech has a lot of trouble. Con rất là thông minh, tuy nhiên cái bộ não mà cái phần phụ trách về ngôn ngữ thì không có được hoạt động tốt. I won't play the whole thing, just a little clip. Let's see. What that says is she stims a lot and she's completely nonverbal. Stims is hand flapping or body movement that kind of feeds a sensory need. Ashley thì nói chung là con hay vẫy cái tay, dùng cái thường những cái em này vẫy cái tay rất là nhiều á, và cần phải có cầm nắm một cái vật gì để có thể điều khiển lại, và con hoàn toàn không có nói chuyện. Just 5. Do you want to show Dad what you want? You show Dad. Do you want me to flatten it again? Flatten it for you. There we go. She also has a condition called pica, which is when
someone puts non-food items in their mouth a lot. Con có một cái thói quen nữa là ví dụ như là mình sẽ rất là thích ngậm hoặc là cắn những cái vật gì mà không phải là thức ăn. You'll see her, she presses things to her mouth too, like this. That's not pica. What we don't see is she also puts things in her mouth. That is pica. Can you say that one No, more time, please? Yeah. On this video, you'll see her take things and press them to her mouth. That's not pica. That's just a sensory thing. She likes the way it feels. But she also has pica where she puts things in her mouth that she shouldn't. Thank you. Yeah, anh chị sẽ thấy trong cái video con sẽ có đưa những cái vật mà gần cái miệng, con cảm nhận được cái mùi vị và cái vật đó thôi, nhưng mà không có phải là hội chứng pica. Pica có nghĩa là những cái đứa trẻ dùng một cái gì đó không phải thức ăn đưa vào miệng và cắn hoặc là ngậm. Is separate from autism. Some children with autism have pica. Some children without autism have pica. Thì cái triệu chứng này thường gặp ở những cái trẻ bị tự kỷ, nhưng mà đối với những cái trẻ thông thường vẫn có thể đưa ra những cái vật gì mà không phải thức ăn đưa vào miệng ngậm và cắn. And as you've seen, all babies put stuff in their mouths. That's how they explore the world. It's more of a problem when children get older and should know better, but still want to do it. Ví dụ những cái em bé nhỏ mình mới sanh ra đó thì con hay dùng những cái vật, bất cứ cái vật gì cũng đưa vô miệng để cảm thấy khám phá được thế giới. Thì cái tật này thường mình lớn thì nó từ từ nó sẽ hết. There we go. Ready. Here you go. Go on, Lisa. So Lisa, no, out your mouth. What you'll notice about Ashley is that instead of playing with the clay like you might expect, she's more interested in examining it, feeling it, and looking at herself in the mirror. Mình nhìn thì thấy là thay vì là chơi với cái cái miếng màu sắc đó giống như miếng đất sét á, con lại không có chơi theo kiểu thông thường giống như đứa trẻ khác. Con sẽ cầm rồi con đưa lên miệng, con cảm nhận và con thích nhìn cái hình ảnh của mình trong gương. What this says to me is that she is very stuck in her own sensory world. Điều này nói rằng là con thực sự con gần như mắc kẹt trong những cái thế giới về cái thế giới cảm nhận của con. Individuals with autism have different sensory experiences than the average person. Đối với những cái những cái em mà tự kỷ thì cái sự cảm nhận về giác quan của con nó khác so với những cái trẻ khác. And we all have different sensory preferences. So some of us like dim light, others like bright light. Some of us like loud noise, concerts, others like quiet. Thực sự bản thân của chúng ta cũng có cái cảm nhận về giác quan đã khác nhau rồi. Ví dụ như có người thích ánh sáng rất sáng trắng, có người thích những cái ánh sáng lu lu, có người thích cái tiếng ồn lớn, có nhiều người không chịu nổi tiếng ồn. And a lot of children with autism like to see how things look when it changes the light. And so they do this to see the changes in light, or they look out of the corner of their eye for a different visual experience. Rất là nhiều trẻ tự kỷ, bé rất là thích nhìn một cái sự vật đó theo nhiều cái mức độ ánh sáng khác nhau, cho nên con đó là lý do tại sao mà con để cái tay ngay chỗ cái mắt của con mà di chuyển những cái ngón tay để mà cái mức độ ánh sáng nó thay đổi thì con cảm nhận cái sự việc đó khác nhau, hoặc là con nhìn cái sự việc qua cái đuôi mắt
ngay cái đuôi mắt mình chứ không nhìn thẳng, thì lúc đó cái góc nhìn của con á, đối với cái sự vật đó nó khác. And part of the different sensory experience, they're experiencing things differently. They're also interested in different aspects of things like light or sound. That it might be comforting or interesting. So it's, let me rephrase, they experience things a little differently, and things are interesting to them that might not interest us. Cái cách cảm nhận sự việc và hiện tượng của con á, thực sự rất là khác biệt. Cái cách mà làm cho con thích thú á, có thể sẽ không có làm cho những cái người như chúng ta cảm thấy là thú vị. I was going to close out and click on the next one. Close. Okay. And share. Today on Agony or Ease, what's that? I'm talking about stimming. This is one of my favorite people on YouTube. She's an adult with autism, and she can tell Stimming us. is a great way to combat sensory processing. She's an adult with autism, and she can tell us a lot about what it's like to have autism and to experience the world differently. Đây là một cái cô gái đã trưởng thành có chẩn đoán là tự kỷ. Thì cô có rất là nhiều đoạn video khác nhau nói về cái sự khác biệt của tự kỷ như thế nào. She often gets questions and comments like, "You don't look like you're autistic." Thì cô bé này có nhận rất là nhiều cái nhận xét ở trên những cái video của mình là cô không có giống những cái người bị tự kỷ chút nào. But she has the diagnosis and has good enough language skills that she can explain her experience. Tuy nhiên thực sự là cô có chẩn đoán tự kỷ và có những cái khả năng ngôn ngữ để diễn tả những cái kinh nghiệm và cảm nhận của mình. And she has blue hair. Cô có tóc tai. Humming. Sorry. I'm going to start it over just a little bit. She's talking about sensory experience and how it's different. She's talking about why she hums and why she likes shiny things. Tôi sẽ chiếu lại thì cô nói về cái cảm nhận về giác quan của mình như thế nào. Cô nói tại sao mà cô hay có những cái phát âm hoặc là thích những cái vật mà sáng, lấp lánh. Today on Agony or Sorry, Diane. Ease, what's that? I'm talking about stimming. Stimming is a great way to combat sensory processing. Humming. Singing. La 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 la. Doodling. Output blocks input. It's why. You want to translate any? I think that the key part is output blocks input. So she's saying she hums and sings and doodles to help calm her brain because there's a lot of information and sensory information coming in. Dạ, thì cô giải thích rằng cổ thường là hay nói những cái từ phát âm ra như vậy để mà làm cho cái cơ thể của mình cảm thấy bình tĩnh trở lại, bởi vì có rất là nhiều thông tin, những cái điều mà kích thích ở bên ngoài á, nó diễn ra cùng một lúc, thì cậu cần có những cái điều đó để mà làm cho cơ thể mình nó có một cái cảm nhận khác nhau. Many autistic people will look away from you when they're talking. They won't make eye contact. If I look at you, I won't listen to what you're saying. If I look away from you, I can pay attention. This is a really important piece, something that
often people with autism struggle with is looking at you when talking. Đây là một cái chi tiết rất là thú vị. Có nghĩa là đa số những cái người bị tự kỷ thì họ không có nhìn thẳng vào mặt của những cái người đối diện khi mà nói chuyện. She explains that if she looks at you while talking, she can't concentrate on what you're saying. Cô giải thích là khi mà cổ nhìn thẳng vào cái mặt người đối diện thì cổ sẽ không có tập trung mà lắng nghe người ta nói được. At Pathways, we let kids doodle and draw during class because it helps them listen. Cho nên một cái cách chúng tôi dạy ở trong lớp là chúng tôi cho sinh viên có thể vẽ hoặc là làm cái gì đó nhẹ nhàng trong lúc mà chúng tôi giảng bài. And we encourage students to look at their conversation partner when talking, but we're very gentle about it. Chúng tôi khuyến khích một cách nhẹ nhàng những cái em sinh viên khi mà nói chuyện với người đối diện thì hãy nhìn thẳng vào họ. We might have them practice a little bit, but mostly we understand they need to look away and that's okay. Chúng tôi thường là khuyến khích các em làm như vậy. Tuy nhiên chúng tôi hiểu nếu mà các em không có nhìn thẳng mà các em nhìn chỗ khác khi mà nói chuyện thì cái đó cũng là cái cách của các em và chúng tôi hiểu được điều đó. It's a skill that they can practice, but we want to be gentle about it because we want to understand that it's really hard. Và cái kỹ năng nào mà các con cần học hoặc cần luyện tập thì chúng ta cần phải nhẹ nhàng, bởi vì những cái kỹ năng này có khi tập luyện rất là khó khăn với các con. And the interesting thing is that she seems very high functioning. However, she still struggles to look at someone when she's talking. Một cái điều rất là thú vị là cô này có cái STEAM đó, là hồi nãy có giải thích là có nghĩa là cái tay hay vẫy rất là nhiều đó. Thì cô này có như vậy. Tuy nhiên cô vẫn có một cái giống như là một cái cách là khi mà ai nói chuyện thì cô cũng không có nhìn thẳng vào mặt được. For some kids, it's not a problem at all. Đối với những đứa trẻ khác thì cái chuyện này rất bình thường, không có là vấn đề. Same if I'm drawing and creating output so I can receive the input. People perceive that we're just doodling and not paying attention. We're stimming. So stims are anything which is repetitive, stimulatory, and soothing and comforting to the person. I'm doing it right now. Squeezing is one of my stims. Squishing people's ears. Squish, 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 squish. Flapping. Rocking. Pacing up and down, jumping up and down, jumping about, jumping about, jumping about, jumping about, saying things over and over again, echoing. He's talking about all the different types of stimming, pacing around. She mentioned moving her hands, squishing her hands. Thì cô diễn tả tất cả những cái hành động mà gọi là stimming khác nhau. Ví dụ như là mình vẫy tay hoặc là mình nắm những cái bàn tay mình thật chặt, hoặc là mình di chuyển cái cơ thể theo một cái hướng nào đó lặp đi lặp lại mà một cách khá là liên tục, thì là nhiều cái cách khác nhau mà gọi là stim. And it's important to remember that we, even as adults, average adults, are meeting our own sensory needs all the time. Nhưng mình nên nhớ rằng là thậm chí những cái người lớn của chúng ta, thực ra ở mức độ nào đó mình cũng có những cái hành động mà lặp đi lặp lại và nhịp nhàng cái cơ thể, một cái bộ phận nào của cơ thể, giống như là cái từ là stimming mình cũng đã từng làm và có làm. The difference is that we address our sensory needs in more expected ways. Cái sự khác biệt có nghĩa là mình biểu hiện những cái hành động này theo một cái cách nó khá là hợp lý. We drink tea or coffee to stay awake or focus. Ví dụ như là mình uống cà phê hoặc uống trà để có thể thức tỉnh và tập trung. We shift in our chair or fix our clothing. Ví dụ như là mình nhắc cái ghế hoặc là mình sửa lại những cái áo khi mà mình đang mặc, mình sửa cái tư thế những cái áo của mình.
We don't necessarily slap our hands only because it doesn't necessarily feel good to us. But if it did, we might. Thì mình không có vỗ tay thường xuyên hoặc là vẫy cái cánh tay thường xuyên. Có vẻ như là không có phải là do là mình không có làm như vậy để mà cảm giác tốt, nhưng mà có vẻ là nếu mà mình cảm thấy làm như vậy mà tốt cho mình thì có người cũng làm. Need an advanced website for your business? First, go to Wix.com. I'm Margot from Wix's team. Okay, you can see in here. Sorry. Now we're frozen. So this is Junli, and the story behind this is that I believe they were supposed to go on vacation, but their plane was delayed. Đây là em John Lee. Cái tình huống xảy ra trong cái hoàn cảnh là đáng lẽ con đã được đi nghỉ cái ngày lễ hay gì đó, nhưng mà máy bay bị trễ. Two years ago, we went to China. There was a delay in the flight. He was so upset, he even bit Bob on his shoulder. He was so upset with this change in plans that he bit his father on the shoulder pretty bad. Con cảm thấy rất là tức giận bởi vì sự thay đổi cái chuyến bay, cho nên con mới cắn cái vai của bố rất là nặng. They are very rigid. They need to have a schedule, and then when there are changes, sometimes they cannot cope. Let's say we want to go to the supermarket, we have to let him know in advance, prep him first, what we're going to buy. Sometimes we get upset if there's a change in routine. They're talking about if they have to go, and this is very common experience with parents, if they have to do something, go to the store, they have to prep their child in advance. Thì đối với em này, cái gì mà cũng phải có định sẵn trước. Ví dụ như là đi mua thức ăn ở siêu thị thì cũng phải nói cho con trước để mà con chuẩn bị. Dry your hair, dry your body, then you can wear your shirt, then you open the door. Hey, close the door. Dry your hair 10 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, then hang up the towel. Good job, well done. So Junli requires step-by-step instructions for going to the bathroom or drying his hair. Những cái sinh hoạt thông thường giống như là đi toilet hoặc là lau khô tóc của mình thì con cần phải có những hướng dẫn từng bước một bằng hình ảnh. Pictures are really helpful. Kids with autism, sometimes the more we talk at them, the worse it is, but pictures are helpful. Hình ảnh thì rất là có lợi. Đối với những cái em bị tự kỷ, có khi mình nói nhiều với các con thì điều đó có thể không có hiệu quả bằng cách mình dùng hình ảnh để mình hướng dẫn và mình dạy cho con. In some ways, this boy could be seen as low functioning because he needs such step-by-step help. Trong cái trường hợp này, có nhiều trường hợp thì người ta nghĩ rằng các con có những cái kỹ năng thấp bởi vì những cái hướng dẫn ở trong trường cần phải chia nhỏ từng bước. But in other areas of his life, he's really smart. Tuy nhiên, có những cái lĩnh vực khác thì con rất là thông minh.
It just shows you how the brain is so complex, and kids on the spectrum can have strong skills in one area, weak skills in another. The brain is so complex. Có nghĩa là trong cái phổ của tự kỷ thì có những cái em, có những cái lĩnh vực con làm được những cái việc rất là phức tạp, những kỹ năng rất là cao, nhưng mà những cái lĩnh vực khác thì con chỉ làm được những cái điều đơn giản từng bước một. And here we're going to watch him with his teacher or his tutor. Mình sẽ coi cái cách con chơi với lại hình như là thầy giáo của mình. You can throw it in the lake, you can do coding in water. It was just like we can go anywhere. This is the goalkeeper. Chilla, look at the goalkeeper. Let me show you what you have to do. Your ball has to roll here, go around here, and go up the slope. Okay, ready, and go. Oh, you cannot crash. All right. You cannot crash the cone, Chilla. The way in which we teach students on the autism spectrum is often very similar to the language of coding. We might say, here's what you need to put on to get dressed before you go to school. And the sort of sequence that we teach there is very similar to the sort of sequences that you would use in coding. We also do if statements, like we say, if it's sunny, what are you going to wear outside? If it's rainy, what are you going to wear outside? So we're often teaching problem-solving strategies in the language of coding. Very good. Now you can type what you want Sphero to say. You say, hello, Papa. Once you're ready, press the start button. So Junla, this. So what he's doing is a coding activity where he's programming that robotic ball to act in a certain way. Cái cách của con làm được là con giống như con mã hóa những cái cử động của một cái trái banh, giống như một robot có thể di chuyển theo nhiều cái hướng khác nhau. The teacher was talking about coding language is very similar to sometimes how we teach kids with autism. Thầy giáo nói đến cái chuyện mã hóa ngôn ngữ, có nghĩa là một trong những cái cách mà chúng ta có thể dạy các em có tự kỷ. When you're doing computer coding, you're saying to, for example, that little robot, first do this, second do this. Ví dụ như là trong những cái chuyện máy móc hoặc là robot chẳng hạn, thì có những cái lệnh mà rất là ngắn gọn, là đầu tiên là làm cái này, thứ hai là làm cái kia, rất là ngắn gọn. And for some skills, for some kids, that's also how we teach them. First, put the towel on your head, then rub it 8 times. Đối với những cái em trẻ nhất định thì có khi cái cách này mình dạy cũng rất là hiệu quả. Ví dụ như đối với em Ly là đầu tiên dùng cái khăn để trên đầu, sau đó đếm từ 1 đến 8 là bao nhiêu lần con có thể xoa cái đầu mà lau khô. I love this video because it shows how dysregulated and out of control a child can be when he has a change in schedule. Tôi rất là thích một cái video này bởi vì mình thấy một cái hình ảnh một cái đứa trẻ rất là tức giận, không có thể nào mà dạy dỗ hoặc là điều khiển được khi mà con bị thay đổi về mặt thời khóa biểu. And how controlled and calm a child can be when things are going the way he expects around him. Và con trở thành một cái đứa trẻ rất là bình tĩnh, rất là ngoan và kỷ luật khi mà con có những cái quy luật và những cái người bên cạnh con dạy con theo cái cách mà con có thể hiểu được. Having trouble handling change without warning is another hallmark or major characteristic of autism. Can you say it one more time, please? Yeah, having trouble with change is one of the major characteristics of autism. Thank you. Gặp khó khăn trong những cái chuyện thay đổi lớn, khi mà có cái gì thay đổi thì các con sẽ gặp khó khăn. Đó là một trong những cái triệu chứng rất là điển hình của những cái em bị tự kỷ.
we really take for granted, the average person takes for granted how easy it is to adapt to change. Ví dụ như là một cái mình cứ suy nghĩ một cái người trưởng thành thông thường á, thì chúng ta đã gặp khó khăn như thế nào khi mà có sự thay đổi. The part of our brain that handles change and regulates our emotions just works for us. Thì thường là cái bộ não mà làm việc cho cái phần phụ trách là thích hợp với những cái thay đổi sẽ điều khiển chúng ta cần làm cái gì. But not always. For example, if someone cuts you off in traffic and you honk and yell at them. Tuy nhiên không phải lúc nào mà những cái bộ não của mình cũng có thể điều khiển bản thân mình được. Ví dụ như có ai mà chặn xe trước mặt của mình một cách không có hợp lý thì lúc đó mình điên lên, có khi mình cũng chửi. You honk and yell and you say, I got kids in this car, what are you thinking? Thường là mình sẽ chửi hoặc là mình la lớn trong cái tình huống đó. But for the most part, we take our ability to handle change, we take it for granted, we assume that it's there for everyone. And the part of the brain that handles change, it isn't always working that well for kids with autism. Nhưng mà có những cái trường hợp, đa số những trường hợp thì cái phần bộ não phụ trách cái khả năng mà thích ứng với thay đổi của người lớn của mình á, thì sẽ thì không có sao, người khác cũng gặp khó khăn thì mình cũng bị như vậy. Tuy nhiên đối với trẻ em bị tự kỷ thì cái phần bộ não này có khi hoạt động không tốt lắm. The good thing is that it's a skill and we can work on it and build that part of the brain as long as we do it gently. Có một cái tin tốt lành là cái phần bộ não này giống như một cái kỹ năng vậy đó. Nếu mà mình hiểu được và mình tập và mình dạy cho con một cách rất là nhẹ nhàng và kiên nhẫn thì cái kỹ năng mà thích ứng với khó khăn sẽ đạt được. The key to helping a child with autism can work on any skill. They can always get better at skills. Đối với những cái trẻ tự kỷ thì con có thể làm việc và học được tất cả những cái kỹ năng khác nhau. Just like the rest of us. Giống như tất cả mọi người chúng ta thôi. But the absolute key is to go slow and gentle. Tuy nhiên cái điều quan trọng nhất là phải dạy chậm và dạy thiệt là nhẹ nhàng. And the reason for that is that if we expect too much too soon. Now that we've helped people customize and save with Liberty Mutual, we can finally do some beach reading. Oops. January 2017, we had gone to watch one of my nephews play basketball. Ellie was running up and down the court at halftime, playing with the other little girls, running up and down the. Sorry about that. I wanted to say the reason why it's so important to go slowly when helping kids practice skills. Tôi muốn nói cái tầm quan trọng khi mà mình dạy con cái kỹ năng thì là tại sao mình phải dạy thiệt là chậm. Is because if we expect too much too soon or make it too hard. Bởi vì nếu mà mình mong đợi thiệt là nhiều, thiệt là sớm thì cái điều đó sẽ trở nên rất khó khăn. Then kids give up. Và trẻ sẽ từ bỏ. And we see that a lot in with kids before they come to Pathways Academy because not all teachers and schools understand. Và tôi đã gặp cái tình huống đó rất là nhiều đối với những cái em mà trước khi vào học ở trường của tôi đó, thì cái chuyện đó xảy ra nhiều lắm bởi vì thầy cô giáo không có hiểu được cái cách dạy trẻ tự kỷ. And if your child has a teacher that understands, it's amazing. It's a good thing.
Nếu mà con của bạn có thầy cô giáo mà hiểu được cái cách dạy trẻ tự kỷ thì cái điều đó rất tuyệt vời. I wanted to show you a video of someone named Stephen Wiltshire. Juan, am I sharing? Can you tell the video? Not yet. Okay. Tôi muốn chia sẻ một cái video tiếp theo. Cái em tên là Steven. Share. Okay. Oh, we see it. Can you see it? Okay. So some people with autism have exceptional skills. Có nhiều người tự kỷ có những cái kỹ năng rất là Just like some people in the general population have exceptional skills. có những kỹ năng người ta gọi là kỹ năng ngoại hạng, kỹ năng rất là tốt, tuyệt vời. 20 minutes, and upon his return to land, This young man didn't learn to talk until he, I think, was 8 years old. Thì cái chàng trai trẻ này không có nói cho tới lúc con 8 tuổi. he began drawing highly detailed and incredibly accurate portraits of things that he saw. Stephen's talent, however, goes much further than just that. In 2009, he was flown over Tokyo for a mere 20 minutes, and upon his return to land, was able to draw a 10-meter or nearly 33-foot-long picture of the city. So he not only is good at drawing, but after flying over Tokyo for 20 minutes, drew the cityscape exactly. Thì Steven có một cái trí nhớ rất là siêu phàm, con vẽ rất là chi tiết, và khi mà con được bay ra trên cái bầu trời thành phố Tokyo 20 phút, sau đó con về con vẽ một cái thành phố gần như giống, gần hoàn hảo luôn. Number 8, Daniel Tammet. Facing accurate portraits of things that flown over Tokyo for a mere 20 minutes, and upon his return to land, was able to draw a 10-meter or nearly 33-foot-long picture of the city. Number 8, Stop share. So I love that because it tells you that even when a child is young and it seems like they're really struggling, you don't know what gifts they have up there. Tôi rất là thích cái đoạn video đó, bởi vì có nhiều em rất là trẻ và nó còn nhỏ lắm, thực ra có rất là nhiều những cái kỹ năng và cái tài năng ở trong bé mà thực sự ba mẹ mình cũng chưa phát hiện được. Even if you have a young person in their 20s and they seem to struggle with many things, they still have some amazing skills. We just might not be able to tell. Có những em trẻ khoảng 20 tuổi luôn nữa thì có gặp rất là nhiều khó khăn trong cuộc sống về kỹ năng. Tuy nhiên có những cái khả năng mà tiềm ẩn mà chúng ta chưa có phát hiện được. And it's important to know that just because someone struggles with a lot of things, just because they're not good at a lot of things, and we can't see their gifts, there's hidden gifts inside. Thì có nhiều cái kỹ năng khác nhau mà ra nói chung là tiềm ẩn mình chưa có phát hiện được. That is why I love being a teacher and a principal for kids with autism. Number one, they're so funny and they say whatever they're thinking. Có nhiều lý do mà thích dạy trẻ em tự kỷ. Con rất là ngây thơ và con rất là thẳng thắn, nghĩ sao thì nói vậy. And they always surprise us with their gifts. Và lúc nào con cũng làm chúng tôi rất là ngạc nhiên vì những cái món quà từ các con.
And some kids don't discover their skills until maybe they're 16 or 25 or 45. You never know, or maybe 5. It really varies. Thì có nhiều trẻ không có phát hiện được đến những kỹ năng và khả năng của mình cho đến lúc con lớn 10 tuổi, 25 và có khi 40 tuổi. Không có ai nói trước được. I've also learned that they're always listening. Và tôi cũng học được một điều là các con luôn lắng nghe. Always listening. You might think they're not listening, they're not paying attention, but they are listening to every word you say. Có thì ba mẹ mình nghĩ là các con không có lắng nghe, tuy nhiên không có đúng đâu. Các con luôn luôn lắng nghe tất cả những cái từ ngữ mà ba mẹ nói với các con. So frequently asked questions. Oh, sure. So before you go into this one, there's one question in the chat asking whether or not Down syndrome is also similar to autism. That's a great question. Down syndrome seems to be caused by a specific genetic mutation. And we all know that there are different generations of people, genes sometimes mutate. And Down syndrome is caused by a specific genetic mutation. Một cái câu hỏi của anh chị nào đó là có sự khác biệt giữa cái hội chứng Down với lại tự kỷ hay không? Thì câu hỏi rất là hay. Thì câu trả lời như thế này, hội chứng Down thì gây ra bởi một cái đột biến gen. Có một cái gen ở trong người đột biến thành 3 cái nhịp sắc thể, thì đó là cái nguyên nhân gây ra những cái triệu chứng của cái hội chứng này. Autism, they're not exactly sure what causes it, but it seems to be a combination of genes and other factors, but they're not sure. Trong khi đó hội chứng tự kỷ thì chưa có tìm ra một cái nguyên nhân cụ thể nào. Người ta nghĩ là đó sự kết hợp giữa cái sắc tố là gen cũng như là những cái yếu tố khác từ môi trường, nhưng mà người ta không có rõ chắc chắn nguyên nhân từ đâu. You can have both autism and Down syndrome. Có em thì có thể là vừa có hội chứng Down và có hội chứng tự kỷ. But you could also just have one or the other. Nhưng mà cũng có người thì chỉ có một trong những cái hội chứng này thôi. Both autism and Down syndrome can cause cognitive thinking difficulties. Cả hội chứng Down và hội chứng tự kỷ đều có gây ra cái việc khó khăn trong khả năng nhận thức. And both can cause emotional or behavior difficulties. Cả hai đều gây ra cái sự khó khăn trong việc kiềm chế về cảm xúc cũng như là tình cảm. So somewhat similar but also different. Có những cái điều giống nhưng mà cũng có những cái điều khác biệt. Does that answer the question? Trả lời được câu hỏi của chị chưa ạ? Also with Down syndrome, there's also varying levels. So you have some people that have skills in some areas, some people that struggle with those same skills. So it again, you meet one person with Down syndrome, you're just meeting one person with Down syndrome. There's commonalities, but everyone's different. Và trong hội chứng Down syndrome cũng sẽ có nhiều mức độ khác nhau. Thì có người thì có những cái kỹ năng rất là tốt và có người cũng có những kỹ năng thì hơi ít hơn một chút. Có nghĩa là khi mà mình gặp một cái cá nhân bệnh Down thì đó là chỉ là một cá nhân thôi chứ không có đánh giá hết tất cả những cái triệu chứng nói chung của Down. Thank you. So the follow-up questions to that is, how can I know that my child have both Down syndrome and autism? Great question. I would say probably a doctor would be the best person to diagnose, or a psychologist. There's a certain set of characteristics for each diagnosis. Cái câu hỏi là làm sao để mà biết con mình có hai hội chứng vừa Down và vừa tự kỷ? Câu trả lời là cái người mà có cái câu trả lời chính xác nhất có thể là bác sĩ hoặc là bác sĩ hoặc là bác sĩ tâm lý. Bởi vì hội chứng tự kỷ và hội chứng Down đều có những cái triệu chứng điển hình nhất định và khác nhau.
Down syndrome also carries some similar facial characteristics of eye shape and mouth structure. Và những cái trẻ mà có hội chứng đau thì thường sẽ có những cái khuôn mặt rất là điển hình, đặc biệt là cái hình dạng của đôi mắt và cái cấu trúc của cái vòm miệng khác nhau, nó gần như giống. A lot of genetic differences sometimes come with facial characteristics that doctors can use to identify. Ngoài cái việc xác định cái đột biến gen thì bác sĩ cũng có thể xác định cái người mà có hội chứng đau dựa vào cái sự đặc biệt của khuôn mặt. And other tests, of course. Ngoài ra họ có nhiều cái xét nghiệm khác nữa có thể xác định được. Any other questions? So the follow-up question to that is, chị Bình chắc là chị có thể unmute chị hỏi câu hỏi này được không ạ? Tụi em không có hiểu rõ lắm. Dạ. Em muốn hỏi là có người hỏi là chứ con của cô down rồi còn có triệu chứng gì nữa không? Sao em biết? Là người khác bình thường hỏi thôi chứ không phải bác sĩ. No, nhiều lúc đi bác sĩ đi này kia những như là hearing aid, đi khám mắt, khám tai này kia họ cũng hỏi là ủa Down syndrome rồi còn nó còn có triệu chứng gì nữa không? Okay. Nhiều lúc em nghĩ bảo hay là còn phải take a test gì nữa để coi có phải bị autism hay không hay là triệu chứng gì nữa. Okay. Yeah, so the question is I always got asked by many others providers, like whether or not my child has dual diagnosis, whether or not my child has Down syndrome, what else do you have, does your child have? So I myself as parents, I don't know whether or not I should ask doctors to do a different kind of testing to see whether or not in additional to autism, to Down syndrome, whether or not my child potentially has other kind of diagnosis. Yeah, it can be very difficult because so many of the same symptoms. Thật ra trong cái trả lời cái câu hỏi này thì nó có hơi khó là bởi vì có rất là nhiều cá thể khác nhau và có những cái triệu chứng khác nhau. If your child does any kind of flapping, that's usually just autism, not Down syndrome. So any kind of, I always do hand flapping as an example, but that's usually specific to autism, although it's not a guarantee, but it's more associated with autism. Ví dụ như con của chị có thêm một cái triệu chứng là hay vỗ cái tay á, lắc lư cái tay rất là nhiều á, thì đó là cũng là một trong những cái triệu chứng điển hình gợi ý có thể con bị tự kỷ. Or does this over ears to block loud sounds, that's usually more associated with autism than Down syndrome. Hoặc là dùng hai cái tay để lên cái đầu của mình ngay chỗ áp ngay cái lỗ tai thì có thể cũng là một cái triệu chứng của tự kỷ. I would say the best doctor to identify autism is usually a psychiatrist or a psychologist. The psychiatrists are really the experts on the brain and behavior. Cái bác sĩ mà chuyên khoa về thần kinh hoặc là bác sĩ tâm lý sẽ là những cái người chuyên khoa xác định là con mình có những cái triệu chứng điển hình của tự kỷ thêm hay không. Or neurologist. Hoặc là bác sĩ về thần kinh. But I think it's probably worth asking one of those doctors, but that's hard if providers are asking you. Thật ra đó là một trong những bác sĩ hoặc là những cái nhà chuyên khoa mà chị có thể hỏi thêm để mà người ta có thể có những cái chẩn đoán thêm nếu mà con mình có bị. Nhưng mà những cái người bác sĩ khác mà hỏi chị cái câu hỏi đó thì thực sự là chị rất là khó trả lời là đúng rồi. So can I
something, please? So for Down syndrome children, usually for medical condition, they may have like some cardiac problem or something. I think maybe that what that mean when they ask. So usually they will need to be evaluated by cardiologists or some other organs in the whole body. They mention about physicals, not the mental too. Thank you. Em có một giải thích là khi mà những cái em mà bị hội chứng đau á, thường nó kèm theo những cái bất thường khác trong cái cơ quan khác, ví dụ như con bị tim bẩm sinh hoặc là có những cái bộ phận khác trong cơ thể bị khiếm khuyết, mà mình nói về không có phải liên quan tới tâm thần á, có thể là những cái bác sĩ khác người ta hỏi ý là như vậy, ví dụ như con mình có bị tim bẩm sinh hay là có bị thận gan cái gì mà khác mà bác sĩ khác người ta hỏi hay không, thì thường đó là những cái câu hỏi như vậy á, là liên quan đến bệnh khác á chị. Dạ, thank you. Thank you. Thank you. I wish I had better information. It's very tricky when a child has kind of multiple diagnoses or potential multiple diagnoses. It's very complicated. Dạ, tôi có ước là có những cái câu trả lời tốt hơn, nhưng mà thực sự có nhiều em á, thì có những cái hội chứng và những cái bệnh mà kết hợp và tương đối phức tạp á, nó không có dễ dàng để mà trả lời, và đặc biệt là phụ huynh mà thực ra bị hỏi như vậy cũng rất là khó trả lời. Dạ, cảm ơn chị ạ. I found over the years that people often don't feel comfortable going to a psychiatrist or bringing their child to a psychiatrist. Dạ, thì có nhiều phụ huynh có khi mình không có cảm thấy thoải mái, hoặc là cảm thấy, nói chung là mình không có cảm thấy tự tin lắm hoặc là thoải mái khi mà đến gặp bác sĩ chuyên khoa về tâm lý. I used to feel that way myself. Và bản thân tôi cũng có cái cảm giác này. But since I started working at McLean, there's a lot of psychiatrists here, and I realized they spend years studying the brain and the interaction with emotions and behavior. Khi mà tôi bắt đầu làm việc với McLean thì tôi có một cái nhìn hơi khác đi. Tôi đã làm việc chung với rất là nhiều bác sĩ tâm lý. Họ đã có nhiều năm làm việc và nghiên cứu về bộ não, hành vi, tương tác của những cái tình cảm của con người. They are so helpful for children with challenging behavior or problems. They can really be helpful. Và những cái bác sĩ tâm lý này thực sự rất là có lợi ích đối với những trẻ mà có vấn đề về mặt hành vi. And it doesn't always mean medicine. Không có nhất thiết lúc nào phải có sự can thiệp của thuốc. Sometimes medicine, if there is medicine that will help, but also they just have a lot of knowledge. Không có nghĩa là bác sĩ cho thuốc thì sẽ có hiệu quả trong nhiều tình huống. Tuy nhiên những cái bác sĩ này họ có kiến thức rất sâu rộng. Any other questions? Anh chị có câu hỏi nào nữa không ạ? Em có câu hỏi nữa nè. Về bệnh Down syndrome với autism thì ví dụ như trong tương lai này á, thì những đứa mà bị Down syndrome, ví dụ như con em bây giờ nó 12 tuổi rồi, nó nói được, thì có hy vọng nào trong vài năm sau nó sẽ biết nói được không, hay là nó cứ như thế thôi? Tức là hiện tại con chị chưa nói được phải không ạ? Dạ, dạ. Okay, so I have a question, another question. My son is 12 years old. He has diagnosed of autism and Down syndrome. Now he is non-verbal. So is there any hope that in the future that my son can talk? I would say when you have a child that's nonverbal, there is a chance that they'll never talk. Câu trả lời là khi một đứa trẻ không có nói được thì sẽ có một cái cơ hội là đứa trẻ này sẽ không bao giờ nói được luôn.
But there's also a chance that they might talk. Tuy nhiên, cái cơ hội mà con nói được cũng có. I watched a video clip. When I was searching for these video clips, I found a really interesting video clip. Khi mà tôi tìm những cái đoạn video khác nhau thì tôi có phát hiện ra một cái đoạn video này rất là thú vị. It was a girl. She was either 12 or 15. Có một cô bé hình như 12 hay 15 tuổi gì đó. She had never talked before in her life. Chưa bao giờ nói chuyện trước đây. And it was Christmas time. Her neighbors had a really huge Christmas light display, the whole front yard. Trong một mùa Giáng sinh nọ, hàng xóm của cô bé có một cái cây Giáng sinh rất là lớn. And when she went outside, her mother knew she loved Christmas lights. And when she went outside, she said, Santa's coming, Santa's coming. Và cô bé này rất là thích cái cây thông Giáng sinh. Khi mà cô bước ra khỏi nhà, cô thấy cái cây thông đó thì cô bé mới thốt lên rằng ông già Noel đến, ông già Noel đến. So you just never know. Cho nên không có ai biết chắc được là. It could be such that in the brain, the parts that are needed for speech just aren't going to work. Cái một khả năng là cái bộ não, cái phần mà phụ trách về ngôn ngữ đến một ngày nào đó sẽ hoạt động. Similar to a blind person, where the part of the brain for vision just doesn't work. Và trong con mà không nói thì cái phần não đó đập có pin. Giống như là cái người bị mù thì cái bộ não mà phụ trách cái phần cảm thụ ánh sáng không có hoạt động. But with autism, with speech and communication, you just never know. Tuy nhiên với những cái trẻ tự kỷ và cái khả năng mà giao tiếp thì không có ai nói trước được điều gì. So there's hope. There's definitely hope. Chắc chắn là sẽ có hy vọng. Rồi, em cảm ơn nhiều. Thank you so much. All right. Should I go forward? Any other? So of other frequently asked questions, people often ask, do vaccines cause autism? Có những câu hỏi rất là thông thường khác là vaccine là thuốc chích ngừa có gây ra tự kỷ hay không? And there's actually no scientific evidence that vaccines cause autism right now. There's actually no evidence. Hiện tại không có cái bằng chứng nào để chứng minh cái sự liên quan giữa cái thuốc chích ngừa và hội chứng tự kỷ. The two big organizations that do studies, the American Academy of Pediatrics and the Centers for Disease Control, or CDC, they've compiled dozens of studies and they've found that no study supports that vaccines actually cause autism. Viện Học thuật Bác sĩ Nhi khoa Hoa Kỳ và Trung tâm Kiểm soát Bệnh dịch họ có rất là nhiều nghiên cứu và kết luận là không có cái bằng chứng, không có sự liên hệ nào giữa cái thuốc chích ngừa và bệnh tự kỷ. They've done the research over the past 20 years. Whoops. Và những nghiên cứu này đã được thực hiện trong hơn 20 năm qua. The question is, why do we think, why did we hear that in the news, that vaccines cause autism? We definitely heard that at one point, remember? Và tại sao thì có người cho rằng, có những quan điểm cho rằng, và mình đã nghe được những cái lời đồn đại rằng thuốc chích ngừa gây ra tự kỷ. What actually happened was back in 1997, a study was published by Dr. Andrew Wakefield, a British surgeon.
And the study was featured in a very important medical journal, The Lancet. Thì có một cái lịch. Should I keep going? Just keep going. Okay, so this study was published in The Lancet, a very important big journal in England. And it suggested that the vaccine called MMR, which was for measles, mumps, and rubella, was increasing autism in British children. Quay lại lịch sử năm 1997, có ông bác sĩ tên là Andrew Wakefield. Ông đưa ra một cái bài báo trên một cái tạp chí khá rất là nổi tiếng là The Lancet. Thì ông có một cái bài báo và đề nghị và nói ra một cái ý kiến rằng cái vaccine MMR hay dùng mà giúp trẻ em á, thì nó làm tăng cái nguy cơ bị tự kỷ đối với những cái trẻ em ở Anh. But the paper has since been completely discredited because there were serious procedural errors, undisclosed financial conflicts of interest, and ethical violations in his research. It also was found that he made up a lot of his data. Tuy nhiên cái bài nghiên cứu này đã được phát hiện rằng đây là một cái bài nghiên cứu mà có những cái dữ liệu mà ông bác sĩ này tự đưa ra, và cái cách họ nghiên cứu có rất là nhiều lỗi, và có những cái mâu thuẫn về mặt tài chính và có những cái lợi ích về mặt tài chính trong cái bài nghiên cứu này. So since then, Dr. Wakefield lost his doctor's license and the paper was retracted from the medical journal, The Lancet. Và từ lúc đó, bác sĩ này bị mất cái bằng bác sĩ và cái bài báo bị thu hồi từ cái tạp chí The But the medical community took his hypothesis, his idea, they took it very seriously, and they did other major studies, but none of those studies have found a link between vaccines and autism. Tuy nhiên, cái giả thuyết này được đưa ra và được xem xét một cách rất là thận trọng, và nhiều cái nghiên cứu khác đã được thực hiện. Tuy nhiên, người ta không có tìm ra một cái mối liên hệ nào giữa tự kỷ và thuốc chích ngừa. Yeah, I understand the concern and the fear, and it reminds us that we can't believe everything we hear, unfortunately. Tôi rất là hiểu được là có nhiều cái sự đồn đoán cũng như những cái giả thuyết mà mình nghe được. Tuy nhiên thực tế là mình không thể tin tất cả những cái điều mà mình đang nghe. I think the other important thing to note is that they were saying the key ingredient in the vaccine, something called thimerosal, was the part that was causing the autism. Ngoài ra có một cái giả thuyết khác là có một cái chất cơ bản ở trong vaccine mà người ta dùng làm giống như là một cái chất bảo quản hay là một cái thành phần trong vaccine, nó có tên là thimerosal, là một cái nhân tố rất là quan trọng và có thể gây ra bệnh tự kỷ. They stopped using thimerosal in vaccines. Và người ta đã ngưng dùng cái chất này để bào chế ra vaccine. But we still see increasing rates of autism anyway. Tuy nhiên cái tỷ lệ mà trẻ tự kỷ vẫn tăng lên mặc dù cái chất đó đã ngưng dùng trong vaccine rồi. So when we look at why are autism rates increasing, we think that possibly we're just getting much better at recognizing it. Và cái tỷ lệ mà tự kỷ được chẩn đoán tăng lên thì người ta nghĩ rằng là do cái hội chứng này họ bắt đầu được để tâm tới và được giống như là người ta quan tâm tới thì cái số lượng chẩn đoán của cái trẻ con nó sẽ tăng lên. We also see that when federal laws went into effect to give special education.
Để tôi ra gãy máy này, nó hết pin rồi. Just keep going. Keep going. When special education law went into effect, we saw a lot more diagnosis of autism. And it was because in order to get the special ed services, you needed a diagnosis of autism. And so the number of diagnoses went up in order to help get kids services that they needed those diagnoses for. Khi cái luật liên bang được ban hành có hiệu lực á, để có cái sự hỗ trợ về mặt giáo dục đặc biệt, thì một đứa trẻ cần phải có chẩn đoán là tự kỷ. Thì đó là cũng là một cái nguyên nhân mà cái tỷ lệ chẩn đoán về tự kỷ nó tăng vọt. Another question we get often, and we've talked about this a little bit, is why does my child flap their hands? Hand flapping is, as we talked about, a form of stimming. Stimming is your child's way of meeting a sensory need. And it could be flapping hands, flicking fingers, rubbing a particular object, twirling, turning a light on and off, repeating words or phrases. Also, some stimming can cause self-harm. So some kids will hit their heads on things or scratch at their skin. Stimming behaviors often occur when a person is engrossed in an activity, so really focused, really excited, really stressed out, or bored. Thì có những cái câu hỏi thông thường khác là tại sao mà con của mình hay vỗ tay hoặc là lắc cái tay, hoặc là có những cái hành động gọi là stimming rất là nhiều quá, thì những cái hành động này có thể khác nhau. Nó có nhiều cái cách khác nhau, ví dụ như là vẫy tay, rồi có thể là những cái hành động hơi lạ lặp đi lặp lại. Thì có khi thì những cái hành động này có thể làm tổn thương cho con, ví dụ như là đập đầu vào tường chẳng hạn, hay là gãi cái da mình rất là nhiều và gãi làm chày da luôn. Thì những cái hành động này thường xảy ra khi mà con phải tập trung rất là nhiều, hoặc là con thực sự là phấn khích, hoặc là con bị căng thẳng nhiều, hoặc là khi nào đó con buồn chán. An estimated 44% of people with autism report some type of stimming action. It's usually a more obvious way that you can tell sometimes if someone has autism if they do stimming, but only 44% of people with autism typically do stimming, so not everybody. 44% cái người mà có hội chứng tự kỷ là có những cái hành động stimming này. Thì có khi là rõ ràng mình nhìn thấy những em tự kỷ có những cái hành động này thì mình nói là ồ bé bị như vậy. Tuy nhiên cũng có những cái em tự kỷ em không có làm đâu nha, không có stimming. I have my own form of stimming. For some reason, when I yawn, I have to do a certain thing with my fingers in order to make the yawn happen. Bản thân tôi thì cũng có cái hành động stimming này. Ví dụ là khi tôi chuẩn bị ngáp thì tôi không biết làm sao là những cái ngón tay của tôi phải cử động, và những ngón tay cái phải chạm những cái tay còn lại á, để cho cái chuyện ngáp đó nó xảy ra. Now I have to yawn because I mentioned that. Khi mà nói đến thì thường tôi phải làm là tôi phải ngáp. I mentioned this already, but we all do our own version of stimming. And we might chew gum, we might eat a crunchy snack, we might stand up and stretch after we've been sitting. These are all normal things. So we want to let our children with autism do whatever they need to meet their sensory needs. So if they need to look out of the corner of their eye, if they need to flap their hands or twirl, and a lot of times parents will ask, is it okay for stimming? Is it okay to let my child meet these stimming needs? Một cái câu hỏi thông thường khác là con mình stimming có những cái hành động như vậy thì có sao không, có được hay không á? Thì
Vấn đề là thực ra mỗi một cái người chúng ta đều có một cái hành động nào đó giống như stimming vậy đó. Ví dụ như là mình có thể đứng dậy, mình vươn vai hoặc mình làm cái gì đó để cho cơ thể của mình cảm thấy thoải mái sau khi một cái thời gian ngồi dài. Thì trẻ con mà có trẻ có hội chứng tự kỷ, có hội chứng tự kỷ mà stimming á, để cho con đáp ứng được cái cảm giác mà giác quan của con, thì cái chuyện đó thì thật sự là thông thường. Telling a child to stop stimming is like telling someone not to scratch an itch. Nếu mà mình nói con mình ngưng đi, đừng có làm những cái hành động stimming này á, thì giống như là mình kêu anh chị là đang ngứa mà ngưng, đừng có gãi. If the child is doing something that is socially really weird or distracting to others, we can try to provide a substitute activity. Nếu mà con mình làm những cái hành động gì đó mà thực sự là rất là lạ lùng và có thể gây ảnh hưởng đến người khác, làm mất tập trung tới những cái bạn khác á, thì có thể thay thế bằng những cái hoạt động mà để cho con bớt cái stimming này lại. So what are some alternatives? I have shown here pictures of fidgets, and I'm sure you might have heard of fidgets before. Fidgets are anything that you can play with in your hands, or sometimes under feet, or sometimes it's something that you sit on the chair, a pad, but something to do instead of other forms of stimming. Đây là tất cả những cái dụng cụ nhỏ gọi là fidget á, là giống như mình cầm trên bàn tay á, thì mình dùng cái này để gần như là mình hạn chế hoặc là mình có thể thay đổi những cái hành động của stimming. Providing an alternative might not completely eliminate stimming, but it might give some alternatives. And letting children choose is often the best way to try out some different things and letting them choose. Những vật dụng này thì không có thể là hoàn toàn làm cho những cái hành động stimming nó biến đi và nó hết, mà là một cái hình thức thay thế để các con chọn những cái vật dụng này để con có thể chơi là một cái cách tốt nhất. A lot of products are out there, but you might have a lot of stuff around your house too. Anything that can give a sensory feel or that a child or adult can play with. You might have stuff around the house. Có rất là nhiều cái đồ chơi vật dụng mà bán ở ngoài rất là nhiều. Ở nhà mình cũng có thể tìm được những cái vật dụng như thế này. Tất cả những cái đồ vật gì mà làm cho con có thể thay thế được cái cảm nhận giác quan của mình thì có thể áp dụng được. Sometimes people... Oh, sure. So just one quick question when you talk about STEAM. Oh, Ann, I think you're muted all of a sudden. Sorry. So the question was question to follow up with stimming is that how tick and stimming is different, and how does this relate to silent seizure and visible seizure? Oh, very good question. Ticks, let's see. Stimming is a little bit more controllable than a tick. Cái câu hỏi của chị Oanh là làm thế nào để phân biệt là những cái hành động gọi là stimming á, là của con là những cái hành động như vậy là do liên quan đến có những cái đó là điển hình của tự kỷ, là mình phân biệt với lại cái co giật mà ít và co giật mà thầm lặng á, mình không có thấy liền á, thì làm sao mình để phân biệt hai cái này? So can you answer your question one more time, please? Sure. So a tick is much harder to control than stimming. And I would say ticks tend to be, there's certain types of ticks and they're usually more simple movements, whereas stimming is a little bit more of a complex movement.
Tick là cái gì vậy chị Quanh? Hay nói cách khác là tick là cũng một cái dạng mà vẫy hoặc là di chuyển cơ thể đó, nhưng mà nó nhẹ hơn so với steam. Steam thì nó sẽ mạnh hơn. Không biết tiếng Việt dịch là cái gì chị Mai Thi có cái chữ tiếng Việt phù hợp cho hai cái chữ đó không chị? Ticks are. Dạ. Em không biết tiếng Việt của hai từ đó. Dạ. Okay. Yeah. I was going to say that ticks are really, someone can hold in a tick, but it will come out eventually and they can't hold it in for very long. With stimming, it's more about it feels good, it feels right, and a child does it when excited. There's more control. But for the most part, we still don't want to stop kids from stimming because they're meeting a sensory need. Yeah, thì cái stick là những cái cử động nhỏ mà không khó thấy rõ ra, mà thường là mình không có thể giấu được và mình không có thể điều khiển được. Trong khi cái stimming đó thì đó là những cái hành động nó hơi phức tạp hơn một chút, chủ yếu là để cho con có những cái cảm nhận giác quan mà giống như con cảm thấy vui vẻ hơn, thì thường là mình không có cấm cái stimming. And ticks definitely have, I feel like I could visually tell the difference between a tick and a stim. Ticks have a certain style. They're usually quick and more simple, and stims have a flappy quality that usually involves looking in a certain way with the eyes at some shinier light source. Tôi có thể nhìn mắt thường mà phân biệt được hai cái hình thức này. Cái stick là những cái cử động mà khó nhận biết được và giống như là nó khá đơn giản hơn, trong khi cái stimming nó là những cái cử động thấy rõ, phức tạp và thường nó kéo theo là những cái chú ý về mắt, có nghĩa là con nhìn con mắt của con theo những cái cử động mà về stimming. Of course, I'm not an expert in that, so it's just my own kind of feel that ticks are more specific and are neurological, whereas stimming feels more related to the nervous system to me. Và tôi không có nói một cái phân biệt rất là rõ ràng, nhưng mà cái stick là những cái như là những cái cử động mà liên quan gần như đến về thần kinh nhiều hơn, còn cái stimming là những cái cử động mà liên quan đến mà giống như là về cảm giác. I would say stimming has a sensory component and ticks do not. Những cái cử động mà về stimming là nó có bao gồm giác quan trong đó, nhưng mà cái stick thì không có. What was the question about? Can you repeat the question about the seizure? The second part could be the difference between invisible seizure and silent seizure, or the second part could be how does either tick or stimming relate to silent seizure or visible seizure? I think when you're talking about seizures, you're talking about electrical activity in the brain that's causing either a visible or a absence seizure. So it's that electrical activity in the brain that's causing the seizure to happen. Chị Quanh nói về vấn đề coi giật thầm lặng mà mình không có thấy đó là những cái hoạt động mà do những cái dẫn truyền về mặt điện trong bộ não nó gây ra. Cho em hỏi cái I'm sorry. Ý của em tại vì lúc mà em đi khám bệnh con của em gặp cái người bác sĩ neurologist thì họ mới phân biệt cho em cái tick, cái stimming nó khác như thế nào, và khi nào mà mình phải cần chăm chú con mình để biết cái sự nguy hiểm đến bé mà để mình dẫn bé đi vô emergency đúng lúc. Ví dụ như cái absent seizure giống như Việt Nam mình gọi là giật Kim Phong hả chị hả? Dạ. Thì giống như cái visible thì nhầm bé nó nằm nó dùng dãy tay chân đó, hoặc là co giật tay chân đó, thì cái đó là mình thấy rất là rõ, hoặc là cắn lưỡi. Đó, thí dụ như cái đó là mình thường mình gặp Việt Nam. Nhưng mà khi mà em học về kiểu bên Mỹ mình này nè, thì em mới học hiểu được thêm một cái absent hoặc là cái silent seizure, có nghĩa nó ngồi im, nó gọi là spelling stare. Cho nên là cái stare like out of nowhere, like out of space, out of place. Nó ngồi im như vậy mà nó nhìn trống không như vậy đó.
Thì cái đó rất là nguy hiểm, tại vì nếu thì vừa rồi em có cái visit là họ giải thích là nếu mà bé mà ngồi, thí dụ mà im như vậy mà out of space vào khoảng từ 5 phút cho tới 10 phút, và cái pattern nó repeat hoài, giống như là khoảng 50 phút mà nó cứ gặp nhiều lần như vậy thì rất là nguy hiểm. Cho nên khi làm người cha mẹ mình phải chú ý nhìn bé, như là lúc nào cũng phải check on bé hoặc là monitor bé coi sao nó nghỉ out of space như vậy là khoảng bao lâu. Đó là họ nói là cái đó rất là nguy hiểm, khi mà nó mà hit rồi đó là không có trở đi kịp. Nhưng mà lúc mình nói chuyện em không có, lúc đó là mình lờ mờ quá, cũng mới biết cái subject này, cho nên sẵn cái dịp có cái cô Laura ở đây, em muốn hỏi chi tiết thêm theo kinh nghiệm của bạn, của cô này, cô có thể giải thích mình thêm hay không? Okay. Rồi vậy thì để em giải thích. Thank you. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. So in her case, I think that the difference is that I just learned about this about my child, and then when I went to the doctor explained the difference between tic and stimming and the cause of the seizure. And as we know that usually seizure can be visible, like for example, if you can see the child like kind of shaking or bites the tongue or things like that, it's visible. However, for kids on the spectrum, they might also have invisible or silent seizure that is very dangerous, that we need to be really careful and really kind of like pay close attention to, because sometimes when child has autism, has that silent seizure, it can be like if you have, as a parent, you have to pay attention very carefully in terms of like really seeing whether or not if the child just like look at like know nothing about for certain times, you have to pay attention of a parent to really knowing that your child has some silent seizure so that you can intervene right away. So the questions could be whether or not you can explain a little bit further about this, so that this is the very first time I hear this, so I'm not fully understand. So I just want to know a little bit more to be sure that I can prevent that from my child or protect my child. Sure. It seems to me that absent seizures, when I've seen video, I've never seen it in person, but an absent seizure where a child just looks off like that. And a parent might say, Laura, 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 but they don't respond to their name, and it looks like they're off in thought. But it's actually a seizure. So it's often up to the parent, and sometimes they work with the teacher to identify what's really happening in those couple seconds where it seems like they're just staring off. Có vẻ như là cái dạng mà coi giật mà không có nhìn thấy được á, thì là một cái cách giống như là một cái đứa trẻ nó vô hồn, nó ngồi bất động, mình gọi tên thậm chí nó không có đáp ứng. And I think what's happening in the brain is it's like an electrical short circuit where our neurons communicate with chemicals and electricity in the brain, that something is happening where it's short circuiting and then it works its way through. And so it might be a seizure where you're seeing repetitive motion, or it might be that silent seizure. But it's based on an electricity shortcut or a short circuit in the brain. Thì cái đó là một trong những nguyên nhân là do sự gián đoạn của cái sự dẫn truyền thần kinh, trong đó những cái tế bào não hoạt động, có những cái neuron thần kinh rồi các chất hóa học ở trong bộ não mà tự nhiên trong một cái lúc nào đó nó bị cái quá trình này nó ngưng và nó gián đoạn, thì nó sẽ gây ra cái hội chứng mà co giật mà không có nhìn thấy được. Tics and stims don't have the same level of medical component that a seizure does. A tic is, there's a certain amount, it's related, sometimes they think to obsessive compulsive disorder or anxiety. So there's more of a psychiatric component to tics, a behavioral component. But for seizures, it's purely a brain component. Cái tic và cái stim thì cái yếu tố mà cấu thành của nó, là tạo thành của nó thường là không có liên quan tới vấn đề thần kinh, dẫn truyền thần kinh, và nó thường là liên quan tới, ví dụ như stim là liên quan tới cái chuyện mà lo lắng, là hồi hộp, thì lúc đó sẽ có triệu chứng này. Còn stimming thì là những cái về cái liên quan tới cái giác quan. Nhưng mà cái co giật mà thầm lặng hoặc là co giật mình nhìn thấy được á, thì cái yếu tố cấu thành cái yếu tố mà liên quan trực tiếp đó là liên quan đến cái tế bào não.
And seizures seem to be, in and of themselves, seizures don't seem to be that dangerous. It's what the child is doing when the seizure happens, if they fall, if they hit their head, that kind of thing. Can you say it one more time? Yeah, seizures, especially just occasional or mild seizures, don't seem to be dangerous in and of themselves. It's not like it's doing a lot of damage to the brain, but the danger is in what is the child doing when the seizure happens? Could they fall? Could they hit their head? Cái co giật thì thực sự là có nhiều cái thường co giật nó xảy ra nhẹ và không có ảnh hưởng đến trẻ con, trừ khi là đang trong lúc co giật mà con đang làm gì, ví dụ như là con có thể bị đập đầu vào tường hay là đập đầu vào bất cứ cái vật gì đó thì sẽ làm tổn thương. Of course, seizures become a problem if they happen a lot, really frequently, or if you're an adult and you're driving. Sometimes people with seizure disorders don't get driver's licenses because they do interrupt your ability to focus and be consciously attentive to something. Trừ khi cái mà tần suất co giật nó xảy ra thường xuyên, hoặc là đối với những người lớn mà con bị hội chứng co giật đó thì họ không có thể lấy bằng lái được, bởi vì có khi mình đang lái xe chẳng hạn thì mình không có bị co giật thì mình không có điều khiển được bằng lái thì sẽ gây nguy hiểm đến tính mạng. And stimming is totally different. It's really just a child meeting their own sensory need. Tics are sort of in between, where they're really not in the child's control, but it's also something going on inside. And seizures being completely, obviously, out of their control. Thì stimming là một cái điều mà liên quan chủ yếu đến cảm giác giác quan. Stick là những cái điều gì đó mà trẻ không có thể điều khiển được và có thể liên quan đến nội tại, tới tâm hồn và những cái tâm thần của con. Và co giật thì hoàn toàn là không có thể nào mà điều khiển được và liên quan tới những cái tế bào não. Yeah, thank you so much, Laura. I know that I just look at the time, and I know that time is really kind of over. So maybe we can last slide that you can kind of closing, and then the second last slide, I think hopefully with your colleague, she might be able to cover some of that as well, if that's okay with you. Yeah. Yeah. So just in terms of, is there a cure for autism? There's no cure right now, but there are so many treatments and supports that can help someone with autism have a more functional, enjoyable life. Không có cái cách nào mà điều trị dứt điểm cho tự kỷ hay không, thì trả lời là không có cái cách nào mà điều trị dứt điểm. Tuy nhiên những cái cá thể mà có autism bị tự kỷ thì sẽ có những cái phương pháp hỗ trợ và có thể giúp được con sẽ có những cái chức năng và có những cái thành quả đạt được sẽ tốt hơn. The earlier you start providing services and supports with autism, the better, because it just means more time for the person, the child, to work on developing the skills. Chẩn đoán càng sớm và được can thiệp càng sớm thì càng tốt cho những cái em bị tự kỷ. But we still, even at Pathways, we see children diagnosed not at age 3, not at age 5, but at age 12 or 16. We still see that. Tuy nhiên trên thực tế mình thấy có những cái em tự kỷ được chẩn đoán lúc 3 tuổi, 5 tuổi, nhưng mà cũng có em được chẩn đoán lúc 15 tuổi hoặc có thể lớn hơn nữa. We have one student diagnosed at age 18. So it's never too late to start getting those services and supports in place to help someone with autism. Và tôi có một em sinh viên được chẩn đoán tự kỷ lúc 18 tuổi. Tuy nhiên chẳng bao giờ trễ khi có cái chẩn đoán này để mình có những cái dịch vụ hỗ trợ cho các con. And then the last slide is about the special education system when a child has a diagnosis of autism
and they have an individualized education program or an IEP, the state requires the IEP team, meaning the psychologist, the educators, the teachers, the parents, to make sure they look at the needs of a student with autism. Thì cái luật của tiểu bang là khi một cái đứa trẻ được chẩn đoán tự kỷ thì con phải có một kế hoạch giáo dục đặc biệt. Trong đó cả đội ngũ thầy cô giáo sẽ có những cái phương pháp dịch vụ hỗ trợ để dạy cho con. And those needs are, this is almost like that color wheel that we looked at. These are all those different levels of those different skills around that color wheel. Mình nhớ là cái hình ảnh mà cái màu sắc, cái vòng cầu màu sắc lúc nãy thì có rất là nhiều cái mức độ khác nhau trong cái vòng tròn này. So we're looking at when we, and an IEP, as you know, is a document that has goals, what the child's going to work on, and what kind of accommodations and supports we need to provide for the child. Trong cái kế hoạch học tập cá nhân sẽ có những cái mục tiêu, những cái tầm nhìn và những cái biện pháp hỗ trợ giúp cho con học. So we're looking at the verbal and nonverbal communication needs. Whether a child can speak or cannot speak, there's still communication needs. How do they communicate? And are we supporting those needs? And then the social interaction needs, social communication. Thì mặc dù đứa trẻ này có nói được hay là không nói thì vẫn có cái cách để hỗ trợ để con có thể giao tiếp như thế nào, cách để con học để có những cái kỹ năng xã hội như thế nào. Number 3 and 4 talk about the sensory needs and the needs resulting from resistance to change in the environment. Và cái cần thiết để mà con có sự hỗ trợ trong cái việc mà nhạy cảm về mặt giác quan, cũng như có sự cái hỗ trợ về mặt làm sao để con có gặp khó khăn trong việc thay đổi về mặt môi trường xung quanh như thế nào. If you have a child with autism, there's most likely in their IEP something about help with transition or advanced warning for any changes in the schedule. That's very common to make sure is included in the IEP, advanced change in the schedule. Ví dụ như những cái nhấn mạnh về chuyện là mình thay đổi cái thời khóa biểu, thay đổi cái môi trường học, thay đổi cái lớp học, hoặc là thay đổi cái thời khóa biểu thì cần phải báo cho con trước như thế nào. Thì trong kế hoạch học tập cá nhân cần phải đề cập. Number 5, any needs resulting from repetitive activities, stereotyped movements. That's the stimming that we're talking about. And the need for any kind of positive behavioral supports or strategies. What kind of supports help the child to do the behavior that we want them to see? Những nhu cầu giải quyết về những cái hành động lặp đi lặp lại, hoặc là những cái di chuyển rập khuôn hồi nãy mình có trình bày là cái stimming á, hoặc là nhu cầu cần có sự can thiệp, những cái chiến thuật và hỗ trợ các khó khăn về mặt hành vi do hội chứng tự kỷ gây ra. And number 7, other needs, any other needs resulting from how autism is impacting the child. So whether it's emotional development, support with organization, generalizing skills, practicing skills in different environments, we need to look at that area of need as well. Và cái phần còn lại là tất cả những cái nhu cầu khác mà do khuyết tật, là do bị tự kỷ ảnh hưởng đến khả năng học của con, thì tất cả những cái hỗ trợ khác cần phải làm gì để cho con có thể có được những cái kỹ năng mà con học tập ở nhiều cái môi trường khác nhau. For the most part, I think that people that write IEPs for kids with autism, they're usually looking at how to support the student in all these different ways, but it's important for parents to know, just in case there's things that you think the child needs to work on that maybe the teachers don't know about or don't see.
khi mà cái thầy cô soạn thảo cái kế hoạch học tập cá nhân thì người ta đưa ra nhiều cái mục tiêu và cái phương pháp hỗ trợ, nhưng mà nhiều khi là nhớ rằng thầy cô giáo không có thấy được những cái điều mà anh chị thấy từ con của mình, những cái khả năng hay là những cái nhu cầu cần thiết từ con của mình. Hai chị, cho em hỏi một câu về cái phần số 7 á, là khi mà trong IEP á, giống như mình làm cái evaluation thì những cái what type evaluation hoặc là những cái assessment nào mà mình phải cần nhấn mạnh và lưu ý tới mà có thể nói cho trường biết là những cái loại test nào mà test cho những cái tố cái sự mà yếu, giống như là về cái social emotional or whatever, như những cái phần mà đã nói trong cái phần số 7 đó đó. Yeah. So quick questions. I'm sorry, Laura, that is over time. So hope that you don't mind answer the last question. No problem. Okay, thank you so much. Really appreciate your staying longer. So my questions could be to respond to questions, the needs of 7 here. What kind of testing that parent can request school so that we can be able to see more of the needs around social behavioral needs, or what kind of questions that we can ask, or what kind of assessment that we can request to be sure that our child can be able to get the support that he needs or they need? That's a great question. We always recommend occupational therapy testing. And it sounds funny to use the word occupation in testing, but occupational therapists will do sensory testing, and that's really important. Câu trả lời là cái đánh giá về OT là thì mình dùng cái từ như vậy, nhưng mà trong cái phần đánh giá này thì cô giáo sẽ đánh giá về cái khả năng ngũ giác quan, cảm giác của các con á. There's something called a sensory profile, and OTs know what it is. You can ask for, if one hasn't been done, a sensory profile for your child. That's what it's called. Sensory profile, em không biết dịch ra ngay cái lúc này, em không có nhớ từ, nhưng mà cái người mà OT á, là người ta sẽ đánh giá cho con trong cái phần này. And then the other thing to ask for would be social emotional testing. I'm going to Google real quick because there's one that's commonly used. It's called the BASC. There's two, the BASC and the brief, and I'll tell you what it stands for. So the BASC, it's BASC, and it's Behavior Assessment for Children. Và một cái đánh giá nữa là đánh giá về mặt hành vi. And then there's another test called the brief, and that is, I can email on this so she knows, the Behavior Rating Inventory of Executive Function. Cái này chi mà dịch liền em chết liền. I will email these two on, and she can get these to you. It's just a lot of times it's a parent questionnaire. It's not a lot of testing on the child, but the sensory profile, the BASC, and the brief are the three important pieces for these other skills. Yeah. Có nghĩa là khi mà chị yêu cầu đó là chị yêu cầu cụ thể những cái tên của những cái bài đánh giá này, thì cổ sẽ gửi cho em cái tên cụ thể, cái tên em có đánh trong cái ô chat cho mọi người thấy rồi đó, thì em sẽ gửi ra cho mọi người để mọi người đặt yêu cầu nhà trường là làm đúng cái bài test này, thì mới giúp cho chúng ta hiểu được những cái nhu cầu của con mình. Why don't you put them in the chat? Wonderful, thank you. Thank you, Laura. Try to follow. You're so quick. I just love it. Well, thank you so much for having me. And I'll be back next week. So if you have other questions, we can answer them then too. I'm doing a presentation on growth mindset, the attitude of no matter what your skills, you can always learn more. And it's something that a lot of us as adults, we don't have. We might think you're either good at something or you're not.
And that's how we were programmed as children. So kind of changing our mindset to help our own children. And we can answer any other questions people have next week, okay? Yeah, tuần sau tôi sẽ quay trở lại và tôi có thể trả lời tiếp tất cả những cái câu hỏi của các anh chị nhé. Mình sẽ nói về những cái khả năng mà tiềm ẩn và sẽ đánh giá trên trẻ em như thế nào để mình phát hiện ra những khả năng này từ con, và tuần sau sẽ nói tiếp. Thank you so much for your time, Laura. This is very informative. There's so much information, and we really appreciate your time being with us tonight too. So mấy anh chị lưu ý ha là cô Laura sẽ trở lại với chúng ta vào tuần tới, cho nên là trong cái buổi họp hôm nay anh chị coi lại toàn bộ tài liệu. Nếu có câu hỏi gì thắc mắc thì trong tuần sau, trước khi cô nói về cái đề tài mới đó, thì anh chị có thể đặt câu hỏi trực tiếp với cô luôn. Alright. Thank you again, Laura. Really appreciate your time, and we can't wait to have you back next week. Thank you so